muốn là chuyên về CNC? Thì thực tế là thì cái NX nó có nhiều mã nên thành ra vừa muốn cái khoản mà thiết kế 3D thì em không nói, tất cả CAD thì em không nói rồi, nhưng mà bạn muốn học hỏi thêm cam luôn, cái CNC luôn đó. Vâng ạ. Nói chung là NX thì nó nhiều mảng, nhưng mà ở Việt Nam mình nó phổ biến nhất là thứ nhất là về cơ khí thì là nó có hai mảng, giả sử là khuôn và thiết kế máy. Thì Dạ. cả hai thằng đó thì nó đều chung một cái phần, đó là CAD. CAD có nghĩa là gì ạ? CAD có nghĩa là thiết kế 3D. Dạ. Thì là để mà làm khuôn thì mình cũng cần phải thiết kế 3D sản phẩm, hoặc là để mà thiết kế máy thì mình cũng cần phải lên mô hình 3D cho một cái máy, sau đó mình sẽ tính bền và mình sẽ xuất bản vẽ và xuất hồ sơ, được chưa? Thì đó. Dạ. Thì nhưng mà hai ngành đấy thì mình cảm thấy là ngành khuôn nó sẽ hay hơn, bởi vì ngành khuôn thì sau này bạn có thể làm liên quan đến CNC nữa, bởi vì có CNC thì bạn mới làm được khuôn. Và khi Dạ. mà bạn giỏi CAD và bạn giỏi cam, có người giỏi CNC ý, thì là bạn sẽ học lên khuôn, và khuôn nó là một cái đỉnh cao, nó tổng hòa của rất là nhiều kiến thức. Ừ. Vâng ạ. Giờ anh thì đã học về bên cái đó, tức là làm cái đó, nhưng mà hiện tại cái file mà sản phẩm á Vâng ạ. là bên có một phần riêng nó đưa qua bên mình. Đúng rồi. Mình là chủ yếu là Đúng kiểm rồi. tra cái khung thôi, theo cái sản phẩm đó, Đúng rồi. tính toán đầy đủ về gia công. Đúng rồi. Có nghĩa Dạ. Dạ. là ở trong một công ty thường nó có hai bộ phận chính. Dạ. Có nghĩa là liên quan đến phần mềm thì là một bộ phận là bộ phận CAD, có nghĩa là bộ phận thiết kế, và bộ phận cam là bộ phận gia công. Nên là hai bộ phận đó thường là ít người. Ở những cái công ty lớn thì họ sẽ chuyên môn hóa bằng cách là họ sẽ phân chia ra cho mọi người là hai cái bộ phận đó riêng. Còn giả sử như bạn khi mà bạn đi làm khuôn thì ở những cái xưởng nhỏ thì bạn có thể làm cả hai CAD và cam, thì lúc đó lương của bạn có thể là cao hơn. Còn ở các cái công ty lớn thì là bộ phận cam chỉ là có yêu cầu là lấy bản vẽ và lấy file 3D từ bộ phận CAD, đúng không ạ, để tiến hành lập trình gia công CNC. Vâng ạ. Mình xin mời bạn tiếp theo ạ. Ai có thể là tiếp tục giới thiệu về bản thân mình cho cả lớp để mọi người có thể là nói chuyện hiểu nhau hơn không ạ? Vâng, em chào anh Đức và em chào anh Ninh nhá, chào mọi người nhá. Vâng ạ. Vâng. Em tên là Bảo ạ, em sinh năm 96 ạ. Vâng, em đang là làm việc ở Hà Nội ạ, cũng làm về chuyên ngành khuôn. Em vừa mới tốt nghiệp xong. Bảo này là Bảo đợi cái khóa này của anh rất là lâu rồi. Vâng, đúng rồi anh ạ. Nhưng mà đợt vừa rồi anh thì nói chung là cảm ơn Bảo đã tin tưởng anh. Vâng, chờ đợi anh ạ. Nói chung là để mà học CNC, anh nghĩ là CNC nó cần thời gian, nó không cần nhiều đâu, chủ yếu là thời gian mà chú nên tích lũy và hỏi kinh nghiệm làm khuôn của các anh trong xưởng, trong công ty, bởi vì CNC thì thực ra nó rất là đơn giản thôi. Vâng, không phải vì trong công ty của em là cũng chỉ là công ty kiểu thuộc hệ công ty gia đình ấy ạ. Vâng, nên là mọi người cũng ở đấy là cũng chỉ có một bác giám đốc, thì bác ấy trước là từ lâu rồi là bác ấy làm chỉ về chuyên về kem rồi anh ạ, về master kem thì ạ. Thì gia công 3D thì nhiều cái sản phẩm bề mặt của nó hơi bị xấu, mà bác thì bác cũng già lớn tuổi rồi nên là bác cũng không muốn đi học phần mềm gia công khác như NX hay là Katia ấy ạ. Thực ra mà bảo là để các phần mềm khác như Mastercam nó gia công bề mặt xấu thì cũng không phải. Bởi vì Mastercam bây giờ nó có những cái phiên bản là Mastercam X9 mà mọi người dùng rất ok. Bề mặt và chất lượng của mọi người khi mà gia công nó phụ thuộc vào rất là nhiều yếu tố. Thứ nhất là chủ yếu là do cái độ chính xác và cái đời của máy CNC bên bạn, đúng không ạ? Thứ hai là do giao cụ, và thứ ba là do tôi. Còn đâu phần mềm thì là khi họ đã viết ra rồi thì mình nghĩ là nó cũng không chênh lệch nhau nhiều. Cái khác nhau ở đây thì NX nó là một cái phần mềm thiết kế kèm gia công và là nhiều cái module khác nó tích hợp lại với nhau. Thì NX ở trên thị trường nó đang là một trong 3 phần mềm CAD cam mạnh nhất thế giới, đứng cùng top với lại cả Katia và Broe. Ở dưới nó thì có thằng SolidWorks. Thì SolidWorks bản thân nó chỉ là thiết kế được 3D, còn đâu nó không có cái module cam, nên là mọi người sẽ phải tích hợp cái thằng Solid Cam vào thằng SolidWorks. Thì để mà thiết kế thì SolidWorks thiết kế cũng tốt. Còn đâu thằng Mastercam thì nó lại là chuyên gia công 2D rất là nhanh.
Còn đối với nhiều anh ấy tâm sự với mình là khi mà để chọn bề mặt hay là chọn các bề mặt gia công ở trên Mastercam đối với các sản phẩm 3D như là các cái tấm khuôn chẳng hạn, thì Mastercam làm rất là lâu và rất là khó. Vâng, đúng rồi ạ. Với lại khi thiết kế khế khuôn đó nhá, thì là mọi người sẽ sử dụng cái phần thiết kế của thằng NX. Thiết kế cũng rất là nhanh, mà lát nữa mình cũng sẽ chia sẻ và show cho mọi người cái khả năng thiết kế một cái phần, đó là cái phần chỉnh sửa đồng bộ Synchronous của thằng NX mà rất là ít thằng phần mềm có. Nên là mọi người khi mình nghĩ là mọi người học cam, nhưng mình vẫn sẽ đá sang phần kết với những cái ưu điểm nổi trội của NX để giúp mọi người sau này có thể là áp dụng được nhuần nhuyễn hơn. Thì mình nghĩ là kết nó cũng không khó. Thì ở trong khóa này thì có một số bạn đăng ký cả hai khóa kết cam của mình. Đối với những cái bạn mà không đăng ký thì mình vẫn có thể là chỉ cho mọi người khi mà mọi người gặp lỗi, được chưa? Nên là mọi người sẽ chịu khó hỏi mình khi mà mọi người không hiểu hoặc là mọi người muốn tìm hiểu thêm phần kết nữa, được chưa? Dạ vâng ạ. Thì mọi người sau này sẽ rất là yên tâm và tự hào, bởi vì là mình sử dụng phần mềm NX, nó là phần mềm cao cấp. Như Nam ở lớp mình có bạn Nam ở trong Bách Đà Nẵng thì chia sẻ với anh mà Nam rủ mọi người là học NX, nhưng mà mọi người đã bảo là học Mastercam rồi, thì anh bảo với Nam là Nam phải tự tin lên, bởi vì là chỉ có duy nhất mình Nam mà đi học NX. Thì mọi người biết được cái sức mạnh của NX rồi ấy. Thì là anh Đức có thể là chia sẻ lại cho em về cái license của NX mà công ty anh mua hàng năm thì nó có giá như nào và mình được quyền sử dụng như nào? Thì anh giới thiệu là công ty anh đang dùng NX10 bản quyền, không có mua, chỉ thuê thôi. Đó. Là một năm là 40 triệu tiền Việt Nam và tiền phí để nâng cấp là 6 triệu đồng cho một năm. Đó. Nếu mà để mua đứt cái phần mềm NX này mà mình không thuê thì là cái giá của nó tầm khoảng là bao nhiêu hả anh? Tính ra tiền Việt cỡ từ 400 đến 450 triệu đồng tiền Việt Nam. Nhưng mà có một số nguồn em thì em không dùng đến nên là em cũng không có tiền mà mua bản quyền. Nhưng mà em nghe một số cái anh đối tác của em bên Nhật thì anh bảo là NX ở bên Nhật thì nó có giá trị khoảng tầm 1 tỷ một cái license. Thì tiền đó nó phụ thuộc vào từng nơi, chứ không có giống nhau. Giống như mình giả sử Solidworks của người cái gì cũng thế à. Ở Việt Nam mình thì có thể là nếu mà mình thuê thì có thể cũng rẻ hơn, vì ở Việt Nam mình giá thành nó thấp hơn thì nó sẽ thuê cũng sẽ rẻ hơn, và mua cũng có khả năng rất là rẻ. Mua thì cũng tầm khoảng 250-300 triệu. Thì là giả sử trường hợp mà đối với các cái máy tính cài bản quyền bên anh thì giả sử bây giờ em kiểu như là em sẽ sử dụng cái bản hack mà em tự nhiên em crack và em down từ trên mạng về thì là em có bị phạt không anh? Có bị phạt hoặc là bị đóng công ty. Nếu mà phạt thì là phạt có đắt không ạ? Nó ngang với tiền mua bản quyền luôn. Nó phạt ngang tiền mua bản quyền, hoặc là nó lấy giấy phép của công ty và phải đóng cửa. Vâng. Thì là thực sự là anh Đức cũng đã chia sẻ với em buổi hôm trước rồi, thì nhưng mà nói chung là hôm nay cái sự tham gia của anh ấy, nói chung là đối với những cái bạn sinh viên như ở trong lớp mình thì em nghĩ là điều đó rất là quý giá, bởi vì đối với các bạn sinh viên thì để mà tiếp xúc thực tế thì là rất là ít. Nên là khi mà anh được chia sẻ những cái kiến thức của doanh nghiệp đấy thì em nghĩ là cả lớp cho anh Đức một tràng pháo tay nhé. Anh cũng xin có ý kiến với mọi người là mọi người được học thì phải cố gắng lên, và học thì đi đôi với làm, là có nghĩa là mọi người học thì mọi người cố gắng làm nhiều hơn thì công việc sẽ biết nhiều. Nếu để so sánh ra, một người được làm việc dù có 10 năm hay 20 năm cũng chưa hẳn đã giỏi, nhưng mà người có nhiều việc để làm thì rất là giỏi trong vòng thời gian rất ngắn. Nên mọi người phải từ anh mà ra này. Anh 30 tuổi, 31 tuổi nhưng mà anh cảm thấy là phí cho cuộc đời của mình, là trước đây cũng không học, nên là giờ nếu mà để quay trở lại được như mọi người thì anh sẽ cố gắng học và học rất là giỏi. Nhưng mà học lên thì tương lai của mọi người luôn luôn chờ đợi. Có nghĩa là hiện tại anh Đức rất là tiếc, bởi vì là ngày xưa anh không học nên là bây giờ lương của anh đấy mới chỉ được 30 triệu thôi. Anh ý ước là ngày xưa anh ấy học. Rồi ạ, thì là bây giờ mình xin mời các bạn tiếp theo ạ.
Em chào tất cả các anh. Vâng Em tên là Bình, sinh năm 97 ạ. vâng ạ. Em quê ở Thạch Thất, Hà Nội. Em sinh viên cũng mới ra trường, chưa đi làm ở đâu nên em cũng muốn tìm hiểu về NX và CNC nên em đã đăng ký khóa học này. Vâng ạ. Trong quá trình học có gì không hiểu mong các anh đi trước chỉ bảo giúp em ạ. Vâng ạ. Thì là đối với một số bạn sinh viên rất là nhiều ở trong lớp thì là nhắn tin với mình rất nhiều, thì mình muốn là khi mà mọi người mình đi làm CNC rồi, mình đi làm CNC từ năm 3 của sinh viên đại học, thì mình chia sẻ với mọi người là đợt đấy là mình cũng học phần mềm từ đầu năm 2 và rất là hăng, có những đêm mình học đến tận 3 giờ đêm. Có nghĩa là mọi người có thể tự suy ngẫm là mọi người chỉ làm tốt những cái việc mà mọi người đam mê, thì cái đấy mình đam mê phần mềm. Sau đó thì mình đi xin vào một cái công ty, các bạn sinh viên rất là ít công ty được nhận, thì là mình bảo là mình có kinh nghiệm sử dụng NX này, mình có kinh nghiệm dạy NX này, nên là mình được nhận vào cái công ty đó. Thì ngày đấy thì mình học lý thuyết cam thì nó chỉ là có lý thuyết thôi chứ nó không có thực hành, có nghĩa là nó không có kiến thức thực tế như là bây giờ mình sẽ chia sẻ với mọi người. Nên là khi mà vào công ty ý, thì nó rất là không biết là cái phần mềm mà mình học, cái lập trình cam mà mình học lúc ấy CNC với mình nó là một cái gì đó nó rất là gọi là cao xa ấy. Nhưng mà khi vào đi đấy làm ấy thì là mình cũng hỏi được mọi người, các anh ở đấy thì mình giúp đỡ phần mềm. Có là công nhân ở đấy thì nói chung là phần mềm thì họ không tốt nhưng mà kiến thức thực tế họ rất là tốt. Từ đó thì hai bên kết hợp với nhau thì mình chia sẻ phần mềm và họ cũng chia sẻ kiến thức CNC với mình. Thì CNC thực sự là một cái mảng rất là dễ. Lập trình nó cần thời gian của mọi người từ khoảng 1-2 tháng, trong khóa này mọi người sẽ hiểu. Nhưng để mà làm được CNC thì mình nghĩ chỉ cần 3 ngày để mọi người có thể được học được các cái nút này, các cái hướng điều khiển x, y, z của máy. Nên là CNC nó là một điều gì nó từ nó còn không còn khó nữa. Và cái khóa này thì mình sẽ cố gắng chia sẻ được các cái kinh nghiệm mà mình đã đi làm lập trình CNC ở cho 2 công ty khuôn. Và cái khóa này cũng là một cái đặc biệt là mình có những cái video hình ảnh mà trong cái quá trình ngày đấy mình làm, mình quay vào, nên là mình nghĩ là nó rất là trực quan để cho lớp mình học. Thì mình mong muốn là sau khi học lớp này thì các bạn tiếp tục cố gắng và các bạn hiểu phần mềm game, các bạn có trong tay phần mềm NX rất là mạnh, thì các bạn sẽ chủ động đi xin thực tập hoặc là làm part time gì đấy ở một cái công ty CNC nào đó. Để mà giỏi thì nó cần kinh nghiệm. Kinh nghiệm có nghĩa là khi mọi người học cái này thì mọi người cho mọi người được cái bước đà rất là lớn, bởi vì mọi người sẽ được hiểu về CNC. Nên là mình khuyến khích là sau khóa học này thì mọi người sẽ nếu mà mọi người mà chỉ dừng lại các kiến thức thực tế mà mình dạy mà mọi người không áp dụng vào CNC thì lúc đó mọi người sẽ quên và mọi người sẽ không biết là nó áp dụng như nào. Thì mình nghĩ là sau khóa này thì là một số các bạn sinh viên như Nam này chẳng hạn thì là sẽ tìm một cái xưởng CNC nào đó, họ sẵn sàng nhận mình, được chưa? Dạ vâng. Tiếp theo thì mình muốn các bạn tiếp theo giới thiệu bản thân nữa. Alo Thùy, Nam, mọi người giới thiệu bản thân đi. Ở đây có Tú vào chưa nhỉ? Tú đang là nhân viên CNC ở công ty Samsung, cũng đang muốn học CNC. Hello. Vâng ạ. Hello. Rồi ạ. Hello, chào tất cả mọi người. Em xin được giới thiệu, em là Thùy, Lê Thế Thùy. Rồi ạ. Em là em 96. Em thì quen với Linh, nhưng gặp Linh ở ngoài rồi. Em là em nào cái phà rồi. Em muốn học với em chia sẻ thật nên em đang để có định hướng làm việc ở bên Nhật, thì em cũng có tìm hiểu nhiều cái chương trình ấy, thì thấy là cái phần em này ở bên Nhật thì cần nhiều nhân lực, nên là em này để thêm kinh nghiệm biết một đó thì như anh chia sẻ đấy là cũng tìm một em để làm kinh nghiệm một thời gian đó.
vẫn là làm việc về hai